Tôi đang sống ở một thành phố nhỏ nằm bên bờ sông. Mỗi buổi sáng, khi mặt trời vừa lên, tôi thường đi dạo quanh khu phố. Ở gần nhà tôi có một quảng trường nhỏ, nơi mọi người thường đến để uống cà phê và nói chuyện. Ở giữa quảng trường có một đài phun nước và xung quanh là những quán cà phê với bàn ghế đặt ngoài trời. Tôi thích ngồi ở đó, gọi một ly cappuccino và nhìn dòng người đi qua. Cách quảng trường không xa là chợ trung tâm. Ở đây rất đông và ồn ào, nhưng lại mang một cảm giác rất sống động. Người bán rau, người bán trái cây, người bán hoa, ai cũng cười nói rộn ràng. Tôi thường mua một vài bông hoa để mang về cắm trên bàn làm việc. Mùi hoa tươi luôn khiến tôi thấy dễ chịu. Vào cuối tuần, tôi thích đến thư viện thành phố. Đó là một nơi yên tĩnh, có những chiếc ghế êm và ánh sáng dịu nhẹ. Tôi có thể ngồi hàng giờ để đọc sách hoặc đơn giản chỉ để nhìn qua cửa sổ, thấy công viên xanh mát phía bên ngoài. Trong công viên có nhiều cây cổ thụ, một hồ nước nhỏ và những chiếc ghế dài cho người ta nghỉ chân. Trẻ con thì chạy nhảy, còn người lớn thì đi bộ hoặc tập thể dục. Khi trời tối, thành phố lại trở nên khác hẳn. Ánh đèn từ những tòa nhà hàng và cửa hàng nhỏ phản chiếu xuống mặt sông, tạo nên khung cảnh lung linh. Tôi thường đi dọc cầu, nhìn sang bờ bên kia, nơi có nhà thờ cổ với tiếng chuông vang lên trong đêm. Thành phố này không quá lớn, nhưng ở mỗi góc phố, mỗi con đường đều có một câu chuyện riêng. Có lẽ vì thế mà dù đi đâu, tôi vẫn muốn quay về. Nơi có những quán cà phê quen thuộc, công viên đầy nắng và dòng sông hiền hòa chảy qua đời mình.